bố mẹ không biết nói gì. Bây giờ mẹ rất là bồi hồi, xúc động, nghẹn ngào, không biết nói gì hơn vì con quyết tâm lấy chồng xa. Breathing, I'm hopeless now.
I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you, and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding, I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every vui khi mà chị họ của mình đã lấy chồng và trưởng thành hơn, đã thành lập nên gia đình. Chúc hai con hạnh phúc trăm năm, gắn kết bền lâu. Chúc cho hai anh chị mãi mãi yêu thương nhau. Vậy là hôm nay thì rất là vui mừng, xúc động trước lễ thành hôn của hai anh chị. Mãi mãi hạnh phúc nhé. Em chúc anh chị sẽ luôn luôn hạnh phúc, sớm sinh quý tử và sẽ cùng nhau vượt qua mọi khó khăn trong cuộc sống. Luôn mặn nồng, lúc nào cũng tình cảm, cũng như là cái ngày mới cưới. Đấy. Sau này nhiều tiền thì nhớ đừng có quên anh em. Đúng rồi. Mời anh em đi ăn nhá. Merry Christmas and Happy New Year. You are the reason.